Tổng hợp review set đồ nữ giá rẻ trên Shopee. Em hỏi anh làm nghề gì lương tháng bao nhiêu à? Lòng anh muốn có em lâu dài, dù không có nước hoa lâu đài. Chiều không gian nơi nào có nhau, về cùng anh đâu nào khó đâu. Về em kêu anh là trời nhiều mây đen màu nhã nhẽn. Một chút romance ra trong một đêm, baby you just look so fine. Mùi hương từ đôi bàn tay anh thơm nhẹ lên còn lâu mà phai. Thấy cô đơn pick the phone and call me. Chỉ cần đợi anh trong một lúc, em không cần vội đâu baby. Let's stay on my body, yeah. Chưa từng hai cho sexy, yeah. Ghé qua mau xua đừng không. Cành thì mua được set gì xinh. Người đã biến nỗi nhớ của anh thành thói quen. Nhớ bên trước chúng ta chưa đến đâu, đừng chờ bên nhau. Chia tay nhau khi tình này đang say đắm, mà em ra đi ngôi nhà này hoang vu lắm. Anh không cho em hết bao kỷ niệm êm ấm, mọi thứ nơi đây đều thuộc về em. Ngày xưa cho nhau đời còn đi cả, 널 보고 웃으면 하기 baby. 너를 위한 멜로디 yeah. 네가 뮤지니까 잘 들어가 play it. 널 보고 웃으면 하기 baby. 너를 위한 멜로디 yeah. 네가 뮤지니까 잘 들어가 play it. 처음 느껴보는 love like this. Chỉ muốn nắm tay người và đi hết cuộc đời này. Và nếu em thấy cô đơn anh sẽ luôn ở đây vì đi cùng em phiêu du khắp trong đất trời mây, muốn thấy nụ cười ấy luôn rạng rỡ trên đôi môi em trong lòng say. Sự cuộc đời để những suy tư